Nếu bạn nghĩ việc ngồi tàu hỏa từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh mất hơn một ngày trời trên tuyến đường sắt Bắc Nam là một hành trình dài và mệt mỏi, thì hãy thử hình dung một chuyến tàu mà bạn phải ngồi liên tục trên đó suốt một tuần lễ, có thể là hơn 7 ngày 7 đêm. Khi tàu chạy từ ga đầu đến ga cuối, bạn sẽ đi qua khoảng 8 múi giờ khác nhau, qua 2 châu lục và chứng kiến sự thay đổi từ mùa này sang mùa khác ngay bên ngoài cửa sổ. Đó chính là tuyến đường sắt xuyên Siberia của Nga, vương miện của lịch sử đường sắt thế giới, kỷ lục gia vô địch về độ dài mà chưa có bất kỳ công trình nào trên trái đất có thể xô đổ. Nhưng câu hỏi là, nó dài cỡ nào? Con số hàng vạn cây số đôi khi rất khó hình dung. Để thấy hết sự điên rồ và vĩ đại của con rồng thép chạy ngang lục địa Á Âu này, chúng ta cùng đặt nó lên bàn cân và giải mã những sự thật choáng ngợp nhất. Đầu tiên là chiều dài. Tuyến đường sắt xuyên Siberia chính thức bắt đầu từ ga Yaroslatsky ở thủ đô Moscow thuộc châu Âu. Lầm lũi bò qua những dãy núi, rạch ngang qua vùng băng giá Siberia khổng lồ và nó kết thúc tại ga Vladivostok nằm sát bờ biển Thái Bình Dương thuộc châu Á. Tổng chiều dài chính thức của tuyến đường là 9.289 km. Con số 9.289 km này khủng khiếp đến mức nào? Hãy thử làm một vài phép đo lường thực tế. Nó sẽ gấp hơn 5 lần chiều dài Việt Nam. Tuyến đường sắt thống nhất Bắc Nam, Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh của chúng ta dài 1.726 km và tuyến đường sắt xuyên Siberia dài gấp 5,4 lần như vậy. Bạn có thể xếp nối 5 tuyến đường sắt xuyên suốt Việt Nam thì mới bằng chiều dài của tuyến đường sắt kia. So về chu vi trái đất thì chu vi trái đất chúng ta đo theo đường xích đạo là khoảng 40.000 km và chỉ riêng tuyến đường sắt này đã dài gần bằng 1/4 vòng trái đất. Nếu đo bằng bước chân, nếu một người có thể đi bộ, không ăn, không ngủ, không nghỉ liên tục ngày đêm dọc theo đường ray này với tốc độ trung bình 5 km/h, người đó sẽ mất khoảng 77 ngày, tức hơn 2 tháng rưỡi chỉ để đi từ đầu này đến đầu kia. Trên chuyến tàu mang số hiệu 002, tàu nước Nga, kể cả khi tàu chạy liên tục không ngừng nghỉ với tốc độ trung bình, bạn sẽ mất 166 giờ đồng hồ, đúng 6 ngày và 22 tiếng để hoàn thành hành trình. Tất nhiên, chẳng có con tàu nào mà lại chạy liên tục không nghỉ bất kỳ một phút nào như vậy. Sự dài của tuyến đường sắt xuyên Siberia không chỉ đo bằng km hay số ngày ngồi trên tàu, mà còn được đo bằng thời gian và không gian. Nga là quốc gia lớn bậc nhất thế giới. Khi tuyến đường sắt này xẻ ngang nước Nga, nó cắt qua 8 múi giờ khác nhau. Hãy hình dung bạn lên tàu ở Moscow vào một buổi sáng thứ Hai lúc 8 giờ sáng. Người lái tàu bấm còi, tàu chuyển bánh về hướng đông, cứ chạy khoảng một ngày, bạn lại thấy mặt trời mọc sớm hơn một chút và bạn buộc phải vặn đồng hồ của mình chạy nhanh hơn một tiếng. Khi bạn xuống ga cuối Vladivostok, đồng hồ sinh học của bạn bị lệch đi 8 tiếng đồng hồ so với lúc xuất phát. Người dân ở ga đầu Moscow đang ăn trưa, thì người ở ga cuối Vladivostok đã chuẩn bị đi ngủ. Có một bí ẩn thú vị từng gây lú lẫn cho hành khách. Trong suốt một thế kỷ, để tránh cho các nhân viên lái tàu và hành khách bị tàu hỏa nhập ma vì phải đổi giờ liên tục qua 8 múi giờ, ngành đường sắt Nga có một luật bất di bất dịch. Toàn bộ đồng hồ tại tất cả các nhà ga trên tuyến cùng với thời gian ghi trên vé tàu đều bắt buộc tính theo giờ Moscow. Nghĩa là khi bạn đến ga vùng xa xôi ở Siberia lúc giữa trưa nắng gắt, đồng hồ treo tường ở ga vẫn có thể đang chỉ 4 giờ sáng. Quy định này mãi đến những năm gần đây mới được điều chỉnh để thân thiện hơn với du khách. Không chỉ thời gian, phong cảnh bên ngoài cửa sổ cũng dài đến mức như một cuốn phim tài liệu chiếu chậm. Bạn sẽ đi qua 87 thành phố và thị trấn, vượt qua 16 con sông lớn, trong đó có sông Volga, sông Ob, sông Yenisei, chạy men theo hồ Baikal, hồ nước ngọt sâu và cổ xưa nhất hành tinh, xuyên qua hàng nghìn cây số rừng rậm taiga bạt ngàn. Có những hành khách kể lại rằng khi họ lên tàu ở Moscow, trời đang là mùa thu se lạnh, nhưng khi đi sâu vào trong vùng Siberia, bên ngoài cửa sổ đã là mùa đông tuyết trắng xóa từ lúc nào không hay. Để tạo ra một con đường dài gần 10.000 km ngày nay là điều rất bình thường với các cỗ máy đào hầm hay cần cẩu siêu trọng. Nhưng xin hãy nhớ rằng tuyến đường sắt này được khởi công vào năm 1891 dưới thời của Sa Hoàng Alexander Đệ Tam và hoàn thành phần chính vào năm 1916. Đó là thời kỳ con người chưa có máy móc hiện đại, mọi thứ phải làm bằng cơ bắp, dìu tay, xẻng và thuốc nổ đen. Thử thách lớn nhất không phải là độ dài mà là sự tàn khốc của vùng đất Siberia. Vào mùa đông, nhiệt độ ở vùng Siberia tụt xuống âm 40 đến âm 50 độ C, đất đóng băng và cứng không khác gì gỗ. Quai búa xuống là nảy ngược lên. Vào mùa hè, băng tan biến toàn bộ rừng taiga thành một bãi sình lầy vô tận, kèm theo những bầy muỗi rợn ngợp, cắn xé những người công nhân. Ai sẽ chịu đi đến nơi khỉ ho cò gáy này làm việc? Sa Hoàng đã phải huy động một lực lượng hỗn hợp lên tới 90.000 người, bao gồm những người lính Nga, những người nông dân, lao động thuê từ các quốc gia khác.
họ phải tự đốn gỗ rừng làm tà vẹt, tự khiêng từng thanh sắt nặng trịch lội qua bùn lầy và băng qua sông. Ngành lịch sử đường sắt thế giới thường có một câu nhận định cay đắng về quy mô của công trình này. Cứ mỗi 1 km đường ray xuyên Siberia được trải xuống, có ít nhất vài tính mạng con người phải nằm lại dưới những thanh tà vẹt gỗ. Nó thực sự là một kỳ quan được xây nên bằng máu, bằng mồ hôi và ý chí sinh tồn siêu phàm của con người. Tại sao người Nga lại bất chấp tất cả để xây một tuyến đường sắt dày đặc tốn kém đến như vậy qua một vùng đất trống rỗng ít người ở? Không chỉ vì thương mại mà vì sinh mệnh chiến lược của cả một đế quốc. Trước khi có đường sắt xuyên Siberia, nếu một kẻ thù tấn công vùng viễn đông của Nga gần Thái Bình Dương, quân đội ở Moscow phải di chuyển bằng xe ngựa hoặc tàu thủy, đi vòng qua hải phận quốc tế và mất hàng tháng trời mới đến nơi. Con đường sắt này chính là chiếc cầu nối thu ngắn khoảng cách đó chỉ còn lại vài ngày. Đặc biệt nhất là trong Thế chiến thứ hai, khi quân Đức tấn công ào ạt vào Moscow và Stalingrad vào năm 1941, phá hủy phần lớn các nhà máy vũ khí ở châu Âu của Liên Xô. Người Nga đã làm một điều phi thường, họ tháo dỡ toàn bộ hàng nghìn nhà máy sản xuất xe tăng T-34, súng ống, đạn dược ở phía Tây, chất lên các toa tàu của tuyến xuyên Siberia và sơ tán toàn bộ nền công nghiệp quốc phòng sâu vào vùng Siberia an toàn, ngoài tầm bay của máy bay ném bom Đức. Tại vùng đất lạnh giá này, các nhà máy được lắp ráp lại và ngày đêm tạo ra xe tăng. Sau đó thì tuyến đường sắt xuyên Siberia lại chở hàng vạn xe tăng đại bác ngược về phía Tây để cung cấp cho mặt trận đánh bại quân Đức. Các chuyên gia quân sự khẳng định, nếu không có độ dài phi thường và khả năng vận chuyển của tuyến đường sắt xuyên Siberia, lịch sử Thế chiến thứ hai có thể sẽ phải viết lại. Vậy, ngồi trên tàu, cảm giác sẽ như thế nào? Ngồi trên một chuyến tàu chạy suốt 7 ngày 7 đêm thì người ta làm gì để không bị phát điên vì buồn chán? Sự thật là tuyến đường sắt xuyên Siberia đã tạo ra một văn hóa sống ở trên tàu độc nhất vô nhị trên thế giới. Chiếc tàu lúc này không còn là phương tiện giao thông nữa, nó biến thành một thị trấn thu nhỏ di động. Đó là trà nóng từ chiếc bình Samovar thần thánh. Ở mỗi toa tàu luôn có một chiếc nồi hơi khổng lồ bằng đồng hoặc thép không rỉ gọi là Samovar, đun nước sôi sùng sục 24/24. Trong suốt 7 ngày, thú vui lớn nhất của hành khách là cầm những chiếc cốc thủy tinh bọc trong giá đỡ bằng kim loại, chạm khắc hoa văn, ra hứng nước sôi để pha trà đen, cà phê hoặc là sử dụng mì ăn liệt. Mỗi toa tàu sẽ do 1 hoặc 2 nhân viên quản lý, thường là những người phụ nữ Nga lớn tuổi, cực kỳ nghiêm khắc nhưng cũng rất tận tâm. Họ chính là những người đứng đầu toa tàu này, quét dọn, phát ga trải giường, kiểm tra vé, nhắc nhở trật tự và sẵn sàng mắng xối xả nếu bạn gây ồn ào hoặc làm bẩn toa tàu. Khi bạn bị nuốt chửng với những người xa lạ trong một khoang tàu chật hẹp suốt một tuần lễ, hiếm có wifi tốc độ cao để cắm mặt vào điện thoại, điều kỳ diệu sẽ xảy ra. Mọi người bắt đầu nói chuyện, bạn có thể ngồi chia sẻ một tảng bánh mì đen, một khúc xúc xích, nhâm nhi một chút rượu vodka và đánh bài của một anh lính Nga, một bà cụ đi thăm cháu hoặc một du khách ngoại quốc nào đó. Những tình bạn vượt biên giới thường được sinh ra ngay bên trong tiếng lạch cạch của đường ray xuyên Siberia, đúng như vậy. Tổng kết lại, tuyến đường sắt xuyên Siberia dài cỡ nào? Nó dài đến mức có thể trải qua 8 múi giờ, kéo dài bằng 1/4 chu vi của trái đất và cần đến 7 ngày 7 đêm ngồi trên tàu mới đi hết. Nó không chỉ là những thanh sắt và tài vật gỗ vô tri vô giác nằm trên mặt đất. Nó là một kỳ quan kỹ thuật được xây bằng ý chí sắt đá của con người giữa vùng băng giá âm 50 độ C, là mạch máu đã cứu vãn một nền văn minh trong chiến tranh và là hành trình mơ ước của mọi lữ hành muốn một lần trong đời được nhìn thấy độ rộng lớn bao la, bất tận của nước Nga. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho video này.